Hello everyone and welcome to IELTS Hanoi. My name is Patrick and today I think we've got an excellent lesson for you. We're going to be looking at part 3 of the speaking test and looking at some different questions and types of questions that you might be asked, and we'll be looking a little deeper at part 3. So I think it's a good lesson. Maybe you don't know who I am. Let me introduce myself. My name is Patrick O'Grady, and I've been teaching English a long time. I taught in Korea for 3 years. I taught in Saudi Arabia for 5 years, and I've been teaching English here in Vietnam about 10 years now. And what do you know? What can I tell you? My wife and I started English Hanoi about 10 years ago. And we've focused a lot on communication and pronunciation. And recently we've gotten into IELTS, and we've had a lot of success with it. And I'm sure we'd be able to help you out too. If you're interested, we have courses starting, I think they're starting next week on IELTS. And we also offer some daytime classes if you've got some free time and you really want to power down that IELTS course. We do have some special programs available in the daytime. So give us a call down below at the phone number below, and we can help you out. Maybe you don't know what IELTS is about. Well, let me give you a little bit of an explanation. IELTS is the International English Language Testing System. And it tests you on 4 different skills: your listening, your reading, your writing, and finally your speaking. And as I said, that's what we're working on today, our speaking part 3 and the different types of questions we might be asked. So, speaking part 3, speaking part 3. What are we going to do next? So some of the questions you might be asked are... Oh, here we go, Lenning! Xin chào tất cả các bạn. How are you doing? I'm good. Thank you. I was afraid you weren't going to come today. No, I love you very much. Oh, I know you love me very much, but you're very busy with all your work. Yeah. A lot of teaching these days. Yes. So thank you for spending some time having a chat with these guys. Xin chào tất cả các bạn, mình là Lan Anh đến từ IELTS Hà Nội. Mình và thầy Patrick thì có thành lập trung tâm cách đây gần 10 năm, từ 2008. Và mình với thầy thì có một cái mong muốn là giúp mọi người có thể nói tiếng Anh một cách rất là tự tin và đạt điểm số IELTS mong muốn. Thầy Patrick thì cũng rất là nổi tiếng với việc là ôn luyện speaking. IELTS đây là một trong những cái điểm mạnh nhất của trung tâm mình để làm thế nào để các bạn có thể bứt phá được khả năng nói của mình trong đời sống hàng ngày cũng như là trong IELTS Speaking. Và những cái ngày gần đây thì các bạn thấy là thầy Patrick rất là ít lên sóng, bởi vì là bên mình thì rất là bận với các cái lớp học private cũng như là các lớp học nhóm để chuẩn bị cho các bạn đi thi du học. Vậy thì để lấy điểm số để đi du học, nếu mà các anh chị và các bạn đang trong quá trình mà ôn luyện IELTS, lấy cái điểm số để đi du học ở Canada, Mỹ, Úc hoặc là Anh, thì chúng ta có thể inbox fanpage cũng như là để lại contact, thì trung tâm sẽ gọi lại tư vấn cho anh chị và các bạn. Mình sẽ book lịch kiểm tra đầu vào với thầy và tư vấn các anh chị và các bạn tốt hơn. Nếu mọi người đang gặp khó khăn trong việc học tiếng Anh hoặc là học IELTS, thì học IELTS nó là một cái quá trình rất là dài, và làm thế nào để trong 1 đến 3 tháng bạn có thể đạt được cái điểm số IELTS mong muốn từ cái con số 0, thì hãy liên hệ với mình nhé. Mình là một trong những học viên mà rất là nói tiếng Anh rất là củ chuối từ ngày xưa, nhưng mà bây giờ thì nói tiếng Anh cũng tốt hơn một chút rồi. Alright. I've shared out all of our to all a bunch of different groups now, and oh really? Yeah, Thank I think you. We're going to get a high five, babe. Yeah. We are going to get a lot of people watching today. I've got a good feeling. Yes. Let's see, where are we now? 67, baby, 67. Pow pow. Đã lâu rồi thầy Patrick không lên sóng. Để chào mừng thầy lên sóng thì mọi người có thể share livestream này giúp Lan Anh được không? Yeah, give us a share, baby. If you like what you're seeing, if you think it might be helpful to some of your friends, give us a share. But I think we need to start working. I think so, yes. We've been talking too much. Just blah, blah, blah. So the topic today will be speaking part 3. Speaking part 3.
and the different types of questions we're looking at. You might be asked. Và ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng thảo luận về chiến lược thi Speaking Part 3, Part 3 của gì ạ? Của kỳ thi IELTS. Vậy thì có những cái dạng câu hỏi như thế nào và trong những cái phần này thì giám khảo expect mình trả lời ra sao? Nó khác với Part 1 và Part 2 như thế nào thì chúng ta cùng thảo luận nhé. Alright, let's do it. So, should we go over the whole test? Let's talk about a little bit about what's going on with speaking, and then so they understand, because there might some new student out there. Okay. So part 1 of the test, you're going to be asked some very simple questions about your family, your friends, maybe your house, and just general topics that should be quite easy for you. And that test will last, that part of the test is about 4 to 5 minutes. Trong phần 1 thì thầy với mình sẽ đi lại các cái nội dung của thi IELTS Speaking để cho những bạn nào mà là new to the IELTS Speaking. Sure. Những bạn mà mới thì có thể mà là baby của IELTS Speaking thì chúng ta có thể biết là các cái phần như thế nào. Thì phần 1 nó sẽ kéo dài, có 3 phần tất cả nhé. Phần 1 thì nó sẽ kéo dài 4 đến 5 phút và giám khảo chấm thi sẽ hỏi bạn những cái topics mà xoay quanh bản thân bạn cũng như là xoay quanh bạn. Đó, think about you and your surrounding. Đấy, thì nó sẽ có thể là về your công việc này, học tập này, hometown, quê quán của mình, thành phố của bạn, sở thích, music và các cái hobbies. Yeah, general stuff. We cover that in other videos. We don't need to do everything today. So that's part 1, and then we move on to part 2. Now in part 2, you're given a little piece of paper, and it'll ask you some very simple. It might what would be a good example of part 2? I think describe a house that you love to. Describe a house or describe a course that you wish to join. All right. It might be about a course, and we'd ask a couple of W questions. Who do you want to take the course with? Why would the course be interesting? And what you hope to learn from the course. So it might be something like that. Trong part 2 thì giám khảo chấm thi sẽ đưa cho bạn một cái task card hoặc là một cái cue card, có một cái câu hỏi liên quan đến việc là miêu tả một cái khóa học mà bạn mong muốn tham dự. Trong đấy thì nó sẽ có các cái phần liên quan đến như là WH question, như là khi nào thì bạn muốn tham dự cái khóa đấy, tại sao bạn muốn tham dự và bạn muốn tham dự với ai. Đấy, đại loại câu hỏi nó sẽ có các cái clue, nó có các cái manh mối như vậy để mình có thể trả lời theo các cái đấy. Bạn không trả lời theo đấy cũng không được, không sao. Right. So they'll give you this card, and you're going to be given a pencil and a paper, and you've got 1 minute to write your ideas down. Then how long you gonna do? How long can I speak? You can speak for 2 minutes. Vậy thì sau khi mà mình được đưa cue card xong thì mình sẽ được phát một tờ giấy cộng với cả một cái bút chì, và mình sẽ brainstorm, mình sẽ gạch đầu dòng xuống những cái ý mình muốn nói vào cái tờ cue card đấy, và bạn sẽ có 2 phút để nói một cái bài dài về cái sự kiện đó, miêu tả một cái khóa học mà bạn mong muốn tham dự. Right. So you finish up your 2 minutes, and then we move into part 3 of the test, which is what we're going to look at today. Part 3 of the test would kind of follow on with a similar question, and it would be kind of a theoretical question. So the example we used was a course, and so there might be a theoretical question. What would be the best way to improve learning for this type of study in the future? Đấy, ở dạng câu hỏi thứ 3 là các cái câu hỏi mà follow up là theo cái chủ đề của của phần 2, và những cái câu hỏi này thì là những cái vấn đề rộng lớn hơn của xã hội, lý thuyết hơn, và lúc này thì không còn hỏi về bạn nữa mà sẽ hỏi về
quan điểm của bạn hoặc là cách nhìn của xã hội về các cái vấn đề này. Giám khảo chấm thi sẽ không đánh giá ý kiến của bạn có là cá nhân, ý kiến của bạn sai lệch hay ý kiến của bạn không phù hợp với đạo đức xã hội. Giám khảo chấm thi chỉ để ý xem là gì ạ? Cái ngôn ngữ bạn sử dụng để trả lời câu hỏi này như thế nào, nên mọi người không quá lo lắng về phần ideas nhé. Right. So, we're going to look at 5 different types of questions you might be asked in part 3. And again, they're all going to be kind of theoretical. What if, maybe, what could happen. All right. Vâng, và trong phần 3 này thì thầy sẽ xin giới thiệu với các bạn 5 loại câu hỏi mà thường được hỏi ở trong phần 3 này. Và 5 loại đấy là 5 loại như thế nào, và hầu hết như thầy vừa nhắc lại là nó về cái phần lý thuyết là chủ yếu. Right. Alright. Good. So, the first question we might be asked is a comparison question. A comparison question. Are we going to test them on comparison question? Why not? Why not? Loại đầu tiên là loại về gì ạ? Câu hỏi về so sánh. Vậy thì bạn hãy đánh xuống là loại câu hỏi thầy vừa đọc là gì ạ? Right. So write the two words I've just said. Comparison question. Can you write it down below? Can you Các do bạn có it? thể đánh xuống không? Chúng ta ôn luyện các cái loại câu hỏi để xem là cách trả lời của từng câu hỏi, các dạng trả lời chung thì như nào nhé. Right. It looks like we have no comments so far. Nào, các bạn yêu quý mình là chúng ta cùng học tập để học nốt hôm nay thôi, để ngày mai đi chơi cuối tuần nào. No one's given us a heart. No one's giving us love. We've got hundreds of people out there watching and no comments. I am so sad. I don't think so, because this morning I was live and I say very few people watch. But then after that I see, after the show I see so many people comment. Right. Well, why is it? Oh, here we go. Nam Nguyen said hello. Thank you. I was so lonely out here, Miss Nguyen. Thầy Patrick cô đơn quá, mọi người có thể comment trả lời câu hỏi của thầy để theo thầy cảm giác là được ấm lòng hơn không ạ? So lonely. So thank you so much. All right, we got a couple. So can you write the words down below? Comparison question. Can you write it down? Loại thứ nhất ở trong cái phần hỏi của Speaking Part 3 này, nó là về câu hỏi gì? Dạng so sánh. Dạng so sánh ạ. Vâng, các bạn gửi comment cái loại đầu tiên được không ạ? Right. I feel like, we are talking alone. I know, I feel so lonely. Like Patrick, don't worry. It's not easy, guys. Cool. Yeah. Và cái dạng đầu tiên thì đó chính là dạng gì ạ? Should we just show it to them? Comparison question. We're going to help you, Soy, but you gotta help us first. All right, comparison question. They're not going to do it. Let's do it. Yeah. Và cái dạng đầu tiên sẽ là dạng câu hỏi, dạng so sánh, comparison questions. Đó. Right. Yeah. Đấy. Vậy thì cái dạng này câu hỏi của nó như thế nào? So can you give an example for this type of questions? Right. So here's our example. Are houses nowadays the same as houses 30 years ago in your country? Let me do that again. Are houses nowadays the same as houses 30 years ago in your country? So we're going to make a comparison. There's going to be a little time there. For all of part 3, you're going to be looking at 30 seconds or more for your answer. In the amount of time you want to give back to the examiner. Như các bạn có thể thấy là cái câu mà thầy vừa mới hỏi xong, các bạn có nghe ra không ạ? Ví dụ như là ngày nay thì hiện tại thì nhà cửa sẽ khác như thế nào so với 30 năm trước đây? Đấy, câu hỏi so sánh như thế. Houses, nhà cửa thời ngày nay thì sẽ khác như thế nào so với 30 năm trước đây, 10 năm trước đây, 5 năm trước đây. Đó. Thì đây là một cái dạng câu hỏi so sánh. Các topics thì bạn có thể liệt kê ra là nếu mà vào topics education thì nó sẽ hỏi như thế nào, giáo dục thay đổi như thế nào, giáo dục sẽ có giống như bây giờ 30 năm trước đây không, thì đây là một cái dạng câu hỏi so sánh. Đó. Đó. So how long should I answer the questions?
we're going to be looking at 30 seconds would be a good idea or more. You just want to keep going. Like part 1, we only answer like 10 to 15 seconds, right? So this one is longer. 10, 15, 20 seconds. I don't want to put a real box on it, but you want to show off your skills. For sure, you don't want one-word answers or one-sentence answers. But 20, 30 seconds, maybe up to a minute even. You can just keep going and show off your skills. You're doing great. Really? Sure. Wow. But if you can give your answers a start and an end, and you're certainly welcome to finish. Ok, nào mình vừa mới hỏi thầy là những cái câu hỏi part 3 này thì mình nên trả lời trong vòng bao lâu, thì thầy nói rằng là nó nên dài hơn cái phần 1 một chút. Những cái series ở livestream part 1 thì thầy đã có hướng dẫn các bạn là câu này nên trả lời ngắn thôi, tầm 10 đến 15 giây, tùy các bạn sắp xếp cái câu của mình làm sao cho nó được bằng đấy. Thế đối với cái phần 3 này thì mình nên trả lời dài ra một chút, nó khoảng tầm từ 30 giây. Nhưng mà nếu bạn cứ tiếp tục trả lời và bạn có đầu và có cuối, có kết thúc của mình thì cái cách trả lời của bạn nó ổn thì cũng không sao cả. Hoặc là nếu bạn cứ tiếp tục phô diễn phần language của bạn thì cũng không sao, cho đến khi giám khảo ngắt để chuyển sang câu khác thì cũng rất là tuyệt ạ. Nhưng mà đừng nói dai nói dại quá, làm sao để có cho sắc bén cái từ vựng của mình là được. Right. So that was our first one, comparison, and the first question was, are houses nowadays the same as houses 30 years ago in your country? What I'd really recommend you do is take some time and think about how you're going to answer that. Maybe write it down and just think about it. I'm going to give you a few more answers, and for homework, I'd like you to do that. Về nhà thì thầy muốn các bạn là vừa rồi thì thầy có đọc cái câu là nhà cửa bây giờ thì nó khác so với 30 năm trước đây như thế nào. Thì thầy muốn là các bạn về nhà làm bài tập thì có thể nghĩ ra xem câu trả lời bạn sẽ trả lời như thế nào. Trong cái phần so sánh này thì chúng ta có so sánh về thời gian, về địa lý cũng như là về các cái nhóm xã hội. Đó, thì bạn có 3 loại như vậy thì bạn có thể là gì ạ? Thực hành ở nhà. So that was one, comparisons. Then we've got a prediction comparison for part 2. Prediction comparison. Should we get these guys to write it down? Dạng câu hỏi thứ hai đó là dạng phỏng đoán. Vậy từ thầy vừa đọc là gì? Prediction comparison. Can you write it down below? What can you do here? Bạn có thể viết xuống câu trả lời của mình không? All right. Let's give them a minute. I'm looking. We've got over 100 people watching. It's amazing. Thank you for tuning in, everyone. Very cool. Comparison. What is it? Predictions comparison. Predictions comparison. Should we just show them? Yep. All right, let's do it. Predictions comparison. Prediction comparison. And the example I've got for you today is, what will houses be like in the future? What will houses be like in the future? So you'd be comparing houses for the future. And again, this is great homework. Just sit down and think about how you're going to answer that. It's a good idea to write it down. It's a really good idea to speak it out. Speak it out loud. When you're by yourself, speak it out loud. The worst thing you can do is this. What will houses be like in the future? Terrible. Don't practice like that. Speak it out. Ok, rồi, sau khi cái câu thầy vừa nói đấy là gì ạ? Nhà cửa sẽ thay đổi như thế nào trong tương lai? Thế thì rất nhiều học viên của thầy là khi về nhà bảo là thực hành. Thế nhưng mà về nhà thực hành là what will houses be like in the future? Thì sau đó là thực hành không đọc to ra mà Alright, thế thì chắc chắn là để mà có thể trả lời tốt được trong phần speaking part 3 này thì bạn sẽ phải đọc out loud nó lên nhé. Right. Chung Soy got prediction. Awesome. You did it, man. Good work. So that's prediction. And the sentence was, what will houses be like in the future? Let's move on to number 3. Again, these are theoretical questions. We don't know quite exactly what's going to go on, but why question? It might be a why question. We don't need to hold that up. Yeah. And here's my example. Why is it important to protect historical buildings? Again, why is it important to protect historical buildings?
Dạng câu hỏi thứ 3 đấy là dạng câu hỏi why question, là tại sao, các câu hỏi tại sao lại quan trọng khi để bảo vệ những cái ngôi nhà lịch sử, tại sao lại như vậy đấy, thì những câu hỏi why này xuất hiện rất là nhiều, và I think this is That's it? All right. Let's go on to number 4. Number 4, advantages and disadvantages. It's going to look at, it's going to be, this could be one type of question. And so here's our example. What are the advantages of using technology in education? Or what are the advantages and disadvantages of using technology in education? Dạng câu hỏi thứ 4 đấy là dạng câu hỏi về thuận lợi và khó khăn, advantage and disadvantage. Thì dạng câu hỏi này, cái từ này thì các bạn cũng đã nhìn thấy rất là nhiều rồi đúng không nào? Và ở trong writing task 2 đấy thì các bạn nhìn thấy cái từ này rất là nhiều rồi. Và cái câu hỏi, cái câu mà thầy lấy ví dụ đấy chính là điểm bất lợi của việc sử dụng technology, sử dụng công nghệ trong giáo dục thì như thế nào? Có những cái điểm bất lợi gì trong việc sử dụng công nghệ trong giáo dục? Đấy, câu hỏi khó nhỉ? Nhưng mà không sao, sẽ có cách trả lời để chúng ta làm thế nào phô diễn là language của chúng ta. Alright? Okay, good. Let's move on to number 5. Problems and solutions. Number 5, problems and solutions. So here's our sample question, I should say. What problems are associated with the internet, and how can they be fixed? One more time. What problems are associated with the internet, and how can they be fixed? Dạng câu hỏi thứ 5 đấy chính là dạng câu hỏi vấn đề và giải pháp. Thì đây cũng là một cái dạng câu hỏi rất là phổ biến ở trong phần 3. Và cái ví dụ mà thầy đưa ra đấy là vấn đề của việc sử dụng Internet thì như thế nào, kết hợp với Internet thì như thế nào, và làm thế nào để chúng ta có thể giải quyết được cái vấn đề này. Đấy, thì nó sẽ đưa ra vấn đề và nó hỏi mình luôn là gì ạ? Đáp án của cái vấn đề đấy, giải quyết vấn đề đấy như thế nào. Thì đấy là two part của một question, 2 cái phần của question như vậy. Right. Okay. All right. So those are the 5 different types of questions you might be asked during part 3. You need to be good and comfortable with these types of questions before you even attempt to do the test. So take a deep breath, do some homework, write it down, speak it out loud, and you're going to do great. I know it. I know you're going to do great. Một trong những cái tips mà mình thường sử dụng để trả lời các cái câu hỏi này mà mình được hướng dẫn bởi thầy Patrick, đấy chính là đầu tiên là trả lời vào cái câu hỏi, sau đó thì giải thích cái câu trả lời của mình, đưa ra ví dụ, và đôi khi thì có thể thêm một cái phần nữa là nếu nó không xảy ra thì mình sẽ làm như thế nào. Thì 4 cái bước như vậy thì mình thường áp dụng cho việc trả lời cái câu hỏi part 3 này. Và trong cái series tới, ngoài cái series của part 1 ra thì mình với thầy sẽ làm một số những cái demo để làm cái part 3 này để giúp mọi người trả lời tốt hơn. So, I just tell the audience that in the future we might do some demonstration about specific questions for them, specific topics to help them to answer these type of questions. I think we will be doing, not might, we will be. Ok. Thầy nói là không phải là có thể mà sẽ gì ạ? Chắc chắn là sẽ. Right. Okay. Right. Let's finish up, baby. Yep. And thank you so much for watching today. Yeah, it was very good. We had over 100 people at one time, and I really appreciate it. We wouldn't do it without you. Please remember, if you're interested in studying, we've got a few courses available, and give us a shout at the telephone number down below. Do you want to say goodbye? Goodbye. Okay. Yeah. Have a good weekend, and I see you next week. Goodbye.